Chúng tôi sẽ cùng với các chị trải qua một buổi chiều và một chương trình action game cực kỳ đặc biệt. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm vô cùng đáng nhớ và phần thưởng luôn luôn dành cho người sướng. Việc làm là một đại gia đình. Gia đình chúng ta là một tập thể đoàn kết. Trong công việc chúng ta sẽ luôn luôn sáng tạo. Làm được chưa? Anh chơi. Khá là tổng hợp, nó đòi hỏi cả cái sự linh hoạt, nó đòi hỏi cả cái sự khôn khéo, nó đòi hỏi cả sức khỏe, nó đòi hỏi cả sự mưu trí. Và tức là đang 5 cái người ở trên đấy gần như người nào cũng có nhiệm vụ, nếu như họ không có nhiệm vụ của riêng mình thì trò chơi này thất bại. Làm sẽ rất là khó thành công, đúng không ạ? Và bất cứ việc gì chúng ta đều cần phải đó là đoàn kết. Người ta nói là nếu muốn đi nhanh thì đi tốt đấy, còn muốn đi xa thì là gì ạ? Đi cùng nhau. She's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. Nào hãy yêu Brics Việt Nam, hãy vỗ tay lên. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back for second with your play. You just can't help it. No, you'll play along. Let her lead you on.